Chào các bạn. Thì hôm nay Mai sẽ làm cái video chia sẻ với các bạn về cái đề tài là bạn có một trong những cái dấu hiệu sau đây thì chứng tỏ là bạn sẽ được có trời Phật theo độ mạng che chở cho các bạn nha. Mời các bạn cùng lắng nghe nha. Thì đã bao giờ các bạn cái thứ nhất là đã bao giờ các bạn có được cái giấc mơ mà báo trước cho các bạn về một sự việc hay một vấn đề nào đó xảy ra, thì cái giấc mơ đó đúng có độ chính xác từ 70% trở lên và thậm chí là cả 90 hay là 100% chưa? Cái thứ nhất là sao? Ví dụ như là bạn có khá nhiều cái giấc mơ mà trở thành sự thật, dường như là đang có ai đó cố tình thông báo cho bạn biết một điều gì đó để bạn thoát ra khỏi những tình huống khó khăn, hoặc bạn có thể dùng thông tin này để trợ giúp một ai đó. Điều này cho thấy chắc chắn bạn đã được trời Phật che chở rồi đó bạn. Thì mình không dám nói là mình có trời Phật che chở hay không, nhưng mà mình có được những giấc mơ rất là lạ lùng, giống như là cái chết của bạn mình. Có như là trước khi chết 2 ngày thì bạn đó có về báo với mình, là cái giấc mơ thứ nhất ha. Và cái giấc mơ mà mới gần đây nhất của mình mà mình chưa kịp chia sẻ với các bạn là cách đây gần hơn 2 tháng thì phải, cỡ tháng rưỡi hay 2 tháng rưỡi gì đó, mình có một cái điềm chim bao rất là lạ lùng luôn. Có nghĩa là mình thấy xảy ra ngay tại quê hương của mình ở Việt Nam đó các bạn, là mình thấy là một tiếng nổ vang trời đất luôn, đối diện với cái mé nhà của mẹ mình ở bên Việt Nam đó, là bầu trời hiện ra đỏ rực luôn. Và sau đó là một tiếng sấm và rầm một cái, rền vang rung chuyển trời đất, và hàng ngàn hàng vạn người dân chết như rạ ở dưới, nằm la liệt trên đường phố mà mình không thấy một chiếc xe nào hết. Và xa lắm thì thấy mấy chiếc xe hơi, giống như xe cứu thương đó các bạn, nhưng mà mình không thấy rõ có phải là xe cứu thương hay xe tải hay không. Nhưng mà mình đã kể cho mẹ chồng của mình á, là bà nội của con của mình và mẹ ruột ở bên Việt Nam, và có kể cho một cái chị mà chăm sóc con của mình. Ngay tại cái thời điểm như là tối đêm hôm đó mình nằm mơ, thì sáng ngày hôm sau mình có kể lại cho 3 người đó ha. Và còn 2-3 giấc mơ nào đó mình cũng đã được điềm chim bao mà mình có kể trong cái YouTube rồi, và có những cái mình chưa kể. Thì mình nghĩ là chắc là mình cũng được trời Phật che chở đó các bạn. Từ vì trong cuộc sống của mình gặp may mắn rất là nhiều, mặc dù con của mình bệnh ốm đau, và những lúc tưởng chừng như tuyệt vọng thì mình lại có được những cái lối thoát rất là đáng ngạc nhiên. Và mình thấy cuộc đời của mình là thuận buồm xuôi gió rất là nhiều, và mình thấy cuộc sống mình rất là bình an ha. Thì vấn đề thứ hai á, thì Mai mới cũng là cái ý mà Mai mới nói với các bạn á, là làm gì cũng suôn sẻ. Ví dụ như là cũng cùng học trên giảng đường đại học nha, cùng chăm chỉ học hành, nhưng mà tại sao có một người thì lại thành đạt trong cuộc sống, và một người phải bươn chải kiếm sống rất là vất vả. Và cái dấu hiệu thứ ba đó là
ít khi ốm đau, thí dụ như ít có khi nào bệnh nặng lắm, và chị cũng không có cái bệnh mà lặt vặt trong người. Nhưng từ lúc mình qua Mỹ tới giờ, mình nói thiệt luôn, mình không uống một viên thuốc nào hết đó. Và ở ngay cả Việt Nam, khi mà mình có bệnh tình gì đó nữa, mình rất là sợ thuốc. Bản thân mình rất là sợ thuốc. Uống về chỉ uống 1-2 viên rồi dục hết các bạn. Từ nhỏ lớn giờ mình, đặc biệt là những thuốc giảm đau, mình chẳng bao giờ mà muốn dùng tới hết. Thì mình nói là những người mà ít ốm đau bệnh nặng rồi đó, thì mình thì bây giờ lớn tuổi, có tuổi chút xíu á, thì mình cũng hay đau nhất, mà lý do vậy là do mình làm công việc nặng đó. Mình nói chung là mình cũng lôi kéo, coi như là cũng dùng sức để mà đỡ đứa con của mình, hỗ trợ đứa con của mình, chứ còn mà ẵm thì không ẵm nổi đâu. Mình không khỏe. Cái lý do thứ hai nữa là mình không tập thể dục, mình không đi bộ á, rồi mình lại ăn những cái chất mà béo nhiều quá, thì mình nghĩ là mình mới mệt gần đây thôi. Thì ở Mỹ mà mình rất là thích pizza, rồi thích In and Out, thích toàn là hàng độc không các bạn. Cái điều thứ ba, cái dấu hiệu thứ ba là các bạn có được là các bạn thoát chết trong gang tấc, hay là thoát khỏi cái hiểm nguy trong gang tấc, là cận kề cái chết đó các bạn. Thì cái này là mình cũng có 3 đến 4 lần. Nhưng mà mình nhớ nhất là cái lần hồi nhỏ, lúc mà 12 tuổi của mình á, chuẩn bị ăn Tết năm lớp 6 của mình á, chuẩn bị bước sang 12 tuổi chứ, thì mình có nuốt cái hạt saboche đó cả nhà. Là nó có cái gai nhọn, là nó đâm vô cuống họng mà mình sẽ chết á, mà mình nuốt luôn cái hộp rất là bự nha. Từ vì cái trái saboche mình rất là thích ăn, nó ngọt, mà nó ngọt rất là ngọt ngai, ngọt và rất là vị ngọt, rất là thanh của saboche. Mình ăn vội vàng, và thế là mình nuốt cái hộp đó ra. Trời ơi, mình chảy nước mắt quá trời. Mình nằm, mình đắp mền hết, rồi mình khóc một mình. Mình khóc hết, mình khóc cả hết nước mắt. Hình như mình giấu cả nhà, mình không cho cả nhà hay, ngoại trừ thằng em út của mình là nó biết á. Và nó lúc đó nó mới có 6 tuổi, nó cũng không biết gì đâu, nhưng mà nó không hiểu tại sao mà mình đắp chăn, mình khóc. Thì mình chuẩn bị cho cái chết đó mọi người. Có nghĩa là mình nói trời tiêu rồi, sắp sửa chết rồi. Từ vì mình biết có lần má mình dặn á, là nuốt cái hộp đó chỉ có chết thôi. Và không hiểu tại sao qua ngày thứ hai nó cũng đau lắm, cuống họng của mình nó đau, mà mình nuốt cơm quá trời luôn. Mình lấy cơm mình nuốt, mà mình cũng không biết là cơm nó rất là nguy hiểm. Nó càng nhặn vô nhiều mà cái đó nó không tuột thì nó càng mắc ở chỗ cái cuống họng nữa. Và không biết tại sao, như có một phép màu, ngày thứ 3, ngày thứ 4 mình hoàn toàn không có đau nữa, và mình không có đi bác sĩ hay đi đâu hết. Và một lần là năm đó mình chuẩn bị bước sang 21 tuổi, những cái xe container đó các bạn, họ chạy rất là ẩu ha, chạy trên đường Cộng Hòa đó. Thì khi mà Mai mới bước ra khỏi cái cơ quan á, đi về lúc đó cỡ tầm 5 giờ chiều, thì mình đi được 5 phút và cái xe container nó thắng cái két một cái. Mình chạy chiếc xe đó, hình như mình không nhớ là mình chạy xe gì, hình như là mình chạy chiếc xe nào, Rede hay là xe Rim á. Thì lúc đó hình như là năm 1999, năm đó mình 23 tuổi chứ, sắp bước ra 23 tuổi. Thì mình bị cái xe máy của mình văng ra, và cái đầu mình nằm cách cái xe container chừng nhiêu đây à. Thì cả nhà coi nó rất là nguy hiểm ha.
và mình đứng dậy mà mình tim mình đập liên hồi mà nó nói xin lỗi đó, lúc đó là chưa đái trong quần là may lắm rồi. Thì đó là 2 cái lần thoát chết trong gang tấc ha. Và một lần thứ 3 tự nhiên Mai đang nói thì Mai nhớ luôn là Mai thoát chết vào năm ta gọi thì Mai thoát chết vào năm mình vẫn còn là sinh viên á. Đang kể thì tự nhiên cái ký ức đó lùa về, thì mình sẵn mình nói luôn là mình thoát chết như thế nào. Thì năm đó là năm thứ 2 hay năm thứ 3, hình như năm thứ nhất của sinh viên đại học tài chính kế toán, quên, trường cao đẳng tài chính kế toán. Thì mình mặc cái quần tây, hình như hôm đó mình đi cái chiếc xe RD hay xe Rim hay xe cúp cánh án gì mình quên mất rồi. Mình cũng nằm ngay trước cái coi như cũng không phải là nằm ngay cái bánh xe đâu, cũng gần bánh xe sau á, mà cũng cái cự ly cũng cỡ đó nữa cả nhà, là 3 lần thoát chết của mình đó. Thì cho nên chắc là mình nghĩ mình có trời Phật che chở. Nhưng mà không thể vì cái vấn đề như vậy mà mình y ha, tự vì cái gì người ta cũng nói nhất quả tam thôi. Thì hình như mình đã bị hết 3 lần rồi. Thì bây giờ mình sẽ rất cẩn trọng trong cái vấn đề mà đi đứng, và mình sẽ cố gắng làm phước bằng nhiều cách. Có nghĩa là mình phải tạo cái phước báo lâu dài nữa các bạn, chứ không là phước báo mình sẽ hết, mình sẽ không còn được hưởng nữa ha. Cái dấu hiệu thứ tư cho thấy là bạn sẽ có cái ngoại hình xinh đẹp và dễ nhìn, dễ mến. Là sao? Làm trong cuộc sống mà rất hiếm khi mà mình lucky hay là mình may mắn có được một cái sắc diện đẹp, có ngoại hình xinh đẹp và sang trọng. Có rất ít người được cái phước báo đó ha. Thì trong cuộc sống thì bạn đã bao giờ nhận rằng là có những người mà bạn gặp trên đời này không phải là ai cũng may mắn có được ngoại hình xinh đẹp rạng ngời đâu. Nếu mà bạn có được cái vẻ ngoài sáng bừng, khí chất, bạn là một người vô cùng may mắn nha. Thì có thể là nhờ phúc báo từ kiếp trước của các bạn đó. Và cái dấu hiệu thứ 5 cho mình thấy là mình có trời Phật che chở là sao? Là các bạn đi đến đâu cũng được nhiều người quý mến mình hết ha. Không dễ gì mà đi đến đâu mình cũng được nhiều người quý mến đâu. Trong cuộc sống thì như cả bản thân mình nè, thì tính mình rất là thẳng thắn, và mình thấy trong cuộc sống của mình là cái số lượng mà người ghét mình hình như là nhiều hơn người thích mình đó. Thì mình cũng sẽ cố gắng để mà xem xét lại cái bản thân của mình. Mình sẽ sửa bớt cái tính trực tính của mình đi. Nhưng mà nói gì thì nói, thì cái bản tính mà trực tính của mình người ta nói sao gian sang dễ đổi, mà bản tính thì khó dời. 10 phần thì mình nghĩ mình cũng sửa chừng được có 2-3 phần thôi. Thì cái đó thì mình thấy là không đúng với mình, từ vì người ta mới nhìn mình thì người ta rất là có thiện cảm với mình nha. Cái đó là mình nói rất là thật. Từ lúc đi phỏng vấn hay xin việc làm, bất cứ công ăn chuyện làm gì mình xin là được. Mình làm gì cũng trôi chảy, người ta phỏng vấn mình là người ta sẽ nhận mình ngay luôn, ngay từ cái phút giây ban đầu đó. Công chuyện làm mình rất là may mắn, nhưng mà trong giao tiếp bạn bè đó mình thường bị đối phương ghét mình rất là nhiều, và nữ giới ghét mình rất là nhiều. Rồi người hiểu và tin vào cái dấu hiệu thứ 6 cho ta thấy là bạn phải là người hiểu và tin vào luật nhân quả. Cái đó có nha các bạn, là một người mà biết sống, mà biết được cái nhân và cái quả
thì họ sẽ biết được có cái giới hạn để mà gây ra nghiệp, thì họ biết cái gieo nhân nào thì gặt quả đấy, thì họ sẽ dừng bớt những cái hành động sai trái của họ. Những người mà tin vô luật nhân quả thì chứng tỏ người này rất là am hiểu về đời sống tâm linh. Thì có dây thì phải có trả, thì người ta sẽ dè chừng và trước khi mà quyết định những cái ra những cái quyết định gì đó, và có những động thái nào đó sẽ bớt gây hấn và bớt hại cho đối phương. Thì cái dấu hiệu thứ 6 nữa là cho ta thấy là bạn sẽ có một gia đình hạnh phúc, có người yêu lý tưởng, người chồng lý tưởng. Thì vấn đề đó là Mai không có, từ vì hình như cung chồng của mình là không được tốt. Mình không có gặp được cái người chồng, người bạn đời mà ưng ý, coi như là hợp tâm đầu ý hợp với mình. Và người chồng mình không có cuộc sống hạnh phúc với người chồng. Và con cái dấu hiệu thứ tiếp theo mình quên mất rồi, là dấu hiệu thứ 7 hay thứ 8 gì đó, là con cái ngoan ngoãn giỏi giang. Thì cái vấn đề con cái thì để tương lai nó sẽ trả lời. Bây giờ cháu còn quá nhỏ, mình không có nhận xét được, nhưng mà mình thấy trước mắt là con mình nó ngoan và nó thương anh nó và rất là thương mình. Thì cái đó là mình có. Cái dấu hiệu nữa là các bạn mang may mắn cho mọi người, cái đó là mình có. Là từ nhỏ đến lớn, khi mà mình ăn ở bất cứ quán nào thì người ta đều nói là mình nên mở hàng cho người ta. Từ việc khi mà mình mở hàng cho người ta là người ta buôn may bán đắt vô cùng luôn. Mình thấy mình có điều đó. Và khi mà mình mua vé số cho ai đó, không biết người ta có trúng hay không thì mình không biết, nhưng mà cái số mình mua cho người ta rất là đẹp nha. Rồi cái số mình mua cho mình thì cũng đẹp, nhưng mà không bằng. Mình phải tự mình viết ra cái số của mình, chứ mình tự chọn ngẫu nhiên thì cái số mình sẽ không đẹp bằng cái khi mà mình mua cho người ta. Tự vì mình hay dò giấy số cho mình biết là số nào đẹp ha. Và mang may mắn cho người là sao? Là khi mà người ta ở với mình á, người ta làm bạn với mình, hay là người ta giữ con cho mình á, là tự nhiên là cái người đó may mắn lắm. Mình không biết giải thích làm sao, là mình thấy người ta cũng nói với mình như vậy. Cái này chỉ có 2-3 người nói thôi nha, chứ không phải nhiều người. Thì đó, thì nếu như các bạn có được những cái dấu hiệu mà mình vừa mới chia sẻ dưới đây á, thì chứng tỏ các bạn là có được trời Phật theo độ mạng che chở cho các bạn. Thì Mai mong rằng cuộc sống của mình luôn may mắn, chứ không hạn chế bớt những cái điều không may mắn ha. Đến với mình giống như là bây giờ đang trong cơn đại dịch ở Việt Nam nè, cũng như là đại dịch vẫn còn ở trên thế giới, và hiện tại bây giờ ngay nước Mỹ vẫn còn. Nhưng nước Mỹ không hoảng loạn giống như là ở bên Việt Nam, từ vì chính phủ có phong tỏa, có giãn cách, nhưng không gây áp lực cho dân chúng giống như là bên chính quyền Việt Nam hành xử với người dân Việt Nam quá tệ. Thì Mai mong các bạn ở Việt Nam và người dân ở Việt Nam mau chóng vượt qua cái đại dịch này, và sẽ gặp được nhiều may mắn. Những gì xui xẻo sẽ bị dạt ra một bên hết. Và mong các bạn có được những cái dấu hiệu trời Phật. Chỉ cần một trong những dấu hiệu mà Mai chia sẻ thì các bạn đã được che chở và có được cái phước báo cho
cho mình rồi, thì và mình nên tạo nhiều phước báo nữa bằng nhiều cách, không phải là mình cho tiền người ta là mình tạo phước báo. Có thể mình giúp người ta bằng giới thiệu việc làm, cái đó rất là quan trọng, giới thiệu công ăn chuyện làm, hay là giúp họ có được chén cơm, rồi giúp họ bằng mọi cách, làm cho họ thay đổi cái cách sống của họ cũng là giúp rồi, chứ không phải là cho tiền là tốt. Thí dụ các bạn có tiền thì các bạn giúp, còn các bạn không có tiền thì các bạn giúp bằng nhiều hình thức khác nhau. Nhiều khi có tiền giúp chưa phải là tốt, nhiều khi mình tạo cho họ cái tính ỷ lại. Nhưng mà ví dụ như những người nào quá nghèo, quá khổ thì bây giờ hiện tại họ không có cái ăn, mà mình có cái ăn thì mình chia sẻ với người ta cũng được, hoặc là cho tiền hay cho bạn. Nhưng mà hiện tại Mai nghe nói là cho dù giờ có tiền nhiều ở Việt Nam cũng không mua được thực phẩm nữa, từ gì nhốt vào trong nhà hết. Cái những vùng xanh thì Mai không nói, vùng đỏ, vùng cam như nó nhốt 24/24 luôn, rồi giấy tờ ra vô thì rất là khổ cực, khổ cho dân chúng. Thì Mai mong là sau cái đại dịch này người Việt Nam sẽ có được cuộc sống mà không bị áp lực như trong thời gian vừa qua nữa ha. Và Mai biết gì thì Mai sẽ chia sẻ cho các bạn cùng biết. Thì video đến đây thì Mai xin tạm dừng. Nếu các bạn nào thấy hay, các bạn có thể like, chia sẻ và nhớ là comment dưới cái video của Mai và cho biết ý kiến. Mai thích có được cái ý kiến của các bạn để có gì Mai có được cái nhìn khác, hoặc là có những cái hay đóng góp cho Mai nghe. Từ vì làm người ai cũng có những cái thiếu sót ha. Thì một lần nữa Mai mến chúc các bạn ở Việt Nam, nhất là các người nghèo Việt Nam, coi như là có được cái sự thông suốt trong lúc này, và nhất là